tôi sẽ giới thiệu cho các bạn về dòng máy công sung khoan đúc lại bê tông KSCD PW14. Đây là cái thân máy nha các bạn nha. Đây, thân máy. Rồi, tới là cái máy của nó là KSCD PW14. Đây là đây. Các bạn có thể xem để tôi lật lên cho các bạn xem nha. Đây, nó công suất của nó là 2700W. Điện áp của nó 220V, 50Hz, 60Hz. KSCD PW14 Made in Korea, công suất. Rồi, trên này là cái công tắc và cái đây là cái mũi điện, cái điện tâm được các bạn cung cấp ha. Tôi sẽ xoay cho các bạn xem cái máy. Đây là tem cảnh báo của Hàn Quốc ha, các bạn đọc được cái này. Rồi, phía bên này thì nó có là một cái tem. Cái máy này sử dụng động cơ chở than các bạn lưu ý là nếu chúng ta khoan nhiều chúng ta phải thăm chở than thường xuyên để tránh trường hợp cháy của con. Đây là vòng tua của nó là có 2 cấp độ, vòng tua 300 vòng tua 1 phút và 700 vòng tua 1 phút nha các bạn. Thôi, tôi vô ý giới thiệu xong các bạn về dòng máy công sung KSCD PW14 khoan 350mm. Các bạn yêu thích kênh của tôi, các bạn có thể nhấn subscribe để hỗ trợ tôi làm một số hàng tiến hành mới. Xin chân thành cảm ơn và hẹn gặp lại các bạn.